Nó lại cứ phải thế mới được cơ. Đấy. Nó cứ phải thế mới được cơ. Chứ nó không thế là nó không được. Nó làm gì câu cá à? Hả? 낚시하는 거야? 지금 낚시하고 있어? 낚시? 물고기 잡고 내가 물고기 Câu cá ở giữa đường giữa chợ. Làm trò gì kia không biết nữa. 땡겨 잡았네 월차 Không thể nào mà rời được nhau ra. 땡겨라 회 잡으면 뭐 할 건데 구워 먹을 거야 삶아 먹을 거야 튀겨 먹을 거야 어쩔 거야 데쳐 먹을 거야 회? 깨물어서 먹을 거야 고기 입장에서 제일 아픈 거네 Không thể nào mà rời được nhau ra. Đang câu cá hả con? 뭐만해라 Ê, siêu bà ta. Cắt ra.